top những chiến binh bóng tối mạnh nhất. Belial là chiến binh bóng tối duy nhất hiện tại đạt được cấp đại nguyên soái, cho thấy sức mạnh khủng khiếp của anh ta. Với việc sở hữu sức mạnh siêu phàm, tốc độ siêu thanh và khả năng bay lượn nhờ đôi cánh cùng với thanh kiếm lớn trông giống như một con rết, có thể biến đổi thành một chiếc roi hoặc một thanh kiếm. Sức mạnh của anh ta được thể hiện rõ nhất trong trận đấu tập với Beru, một trong những chiến binh bóng tối mạnh nhất thời điểm đó, và anh ta đã dễ dàng đánh bại Beru chỉ sau một vài đòn. Và đó là